Nếu anh em là những người đam mê công nghệ và máy tính nói riêng, anh em muốn sở hữu cho mình một chiếc CPU có hiệu năng khỏe nhất trong thời điểm hiện tại và cần một chip mainboard để có thể phát huy được tối đa chiếc CPU này, thì hãy cùng mình lắp ngay bộ PC này để xem hiệu năng của nó như thế nào nhé. Và xin giới thiệu với tất cả các bạn nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, chiếc CPU AMD Ryzen 9 9950X với bo mạch chủ ASRock X780 Steel Legend Wi-Fi với dàn khuây điện là 14/2/1, trang bị cho anh em 4 khe cắm RAM DDR5. Đi kèm là có một khe SSD M2 Gen 5. Ngoài ra thì có hỗ trợ Wi-Fi 7, mạng LAN 2.5 và 2 cổng Type-C ở phía sau để có thể xuất hình cho anh em luôn. When you tear up my horizon. Bây giờ thì mời các bạn cùng mình test hiệu năng của bộ PC này nhé. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun.